có vài lời. Dạ, em xin thành thật cảm ơn tất cả các anh chị có mặt hôm nay với em để chung vui và chung vui ngày gì? Dạ, actually thì là em chưa có bao giờ làm birthday hết, nhưng mà tại vì em muốn lấy cái cớ này để họp mặt lại với các anh các chị rồi mình hát với nhau nghe cho nó vui thôi, chứ còn hồi nhỏ lớn thì có làm birthday đâu. Thành ra hôm nay em xin thành là cảm ơn các anh các chị có mặt hôm nay ở đây để chung vui với em, và xin mời các anh các chị tự nhiên dùng thức ăn cũng như là tự nhiên lên đây để hát cho nhau nghe. Em một lần nữa xin thành thật cảm ơn các anh các chị. Tôi tới đây mà tôi không biết bây giờ không biết đậu dấu luôn, không biết. Happy birthday. Happy birthday. Tại vì nó mấy cái birthday của ổng đó.